your best bet. Otherwise you cannot, you have no way of recognizing a teacher. And so she says, that's so meaningful right there. And I said, yeah, that's one of the 10 answers I gave him. He didn't get any of them. And the reason being that the answer I gave him is the answer of Mahayana. His angle is from Hinayana, where they are attached to marks. I gave him an answer that devoid of marks. Trả lời không có tướng. Là khi mà cái lúc mà cầu phá chấp tướng, nó không thấy được cái không tướng. It's really deep, right? Because what happened, he's looking for something he can hang on to. You want something he can understand. Ông muốn hiểu, ông muốn thấy được. Well, I'm trying to tell him that when you let go, you don't need to see. That's when you see. Then you're able to see what you cannot see. Right now, you cannot see because you still want to see. If you let go of this desire to let me see first, then you can see. It's just like I said, the analogy is like the threshold. From here you cannot possibly see on the other side. Then you say, let me see the other side first before I decide to cross over. I say, you can't. Hiểu không? Ông thấy ngay bây giờ, ông thấy mình bị cái limitation, mình bị kẹo cho mình thấy. Thành muốn gỡ thì dễ mà bước qua thôi, qua thấy ngay đó. Nhất định bước, chụp thấy được cũng bước được. Gọi là chấp tướng. You see, so he said, so he insists on understanding before he wants to commit to do it. I said, from this point here, from your vantage point, you cannot see beyond the wall. So you have, if you want to see the wall, you have to cross the threshold. Then you see the other side. I said, no, I need to see first before I cross the threshold. Cross the threshold. You see, so that's the problem with that's why I call attached being attached to marks. Chấp tướng, gọi cái tướng và thấy bây giờ tướng là marks means something you must see. You can see right now. You understand right now. You can grow, put your arms around right now. Yeah, you can't. Not yet.
Sangha with great virtue, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to lead suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cùng đến đại đức thắng trình, vì nữ pháp hồi công nhân thiết chúng sinh, tình chuyên yêu pháp luân nhau đạo ngã mùng, như á liêu sanh tư y khổ đạc ngã, tốc chứng ngộ sinh. Homage to the blessed, noble, and perfectly enlightened one. Nam mô Saranto Suche Doye, Ola Hari Samyo Samputosye. Nam mô Saranto Suche Doye, Ola Hari Samyo Samputosye. Nam mô Tathagata Toya Daya Arahade Tamir Dhammo Datoa. Nam mô Tathagata. The unsurpassed, deep, profound, subtle, wonderful Dharma, in 100,000 million aeons is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Vô thường thần thần bí diệu pháp, bất thiên vạn kiếp nạn tao ngộ, ngã kim kiên quang đẳng thọ trì, nguyện giải như lai chân thật nghĩa. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshuni, Venerable all Venerable advisors, and we talk all. Chư Phật Bồ Tát, thưa Địa Tạng Bồ Tát, Hòa thượng Tiên Hóa, thưa Sư Cô, thưa quý vị trí thức. Okay, we are continuing with the lecture on Earth Store Sutra. We are on slide 142, số 142. Did I 42 or 41? Did I miss anything? Is it 43? No, that's 40. Let's see, 41. Did we talk about this or not? No. Not yet. Okay, we're on 141. Sorry, folks. Okay, cầm 41. We're in the section of the sutra where it is still describing the assembly, the beings who would come and listen to the Buddhist lecture. Cái này vẫn mô tả cái đại chúng là những cái quý thần, những cái Bồ Tát, những cái A La Hán mà từ phương xa bay tuốt về cái cung trời đau lời để mà nghe Phật giảng kinh Địa Tạng này. So all these beings here have come from quite a ways. They came from very, very far, from different worlds even, to come to the Triascrimsha heaven to listen to this lecture, to listen to the Buddha
lecture on this sutra. Okay? So today it's about sickness spreading ghost skin, chúa quỷ gây bệnh tật. This guy here is pretty nasty. He's responsible for spreading diseases and epidemics. Nó truyền mồm ra bừa bãi truyền nhiễm, truyền bệnh. Mấy cái bệnh truyền nhiễm từ chúa quỷ này nó tạo ra. For example, there's something called the Putana. Như có cái Phú Đà Na, specialized in some kind of disease called hot sickness. Truyền mồm truyền những cái bệnh nóng. Bây giờ bên đông y có nóng, bệnh nóng như là ví dụ như vậy. Thì cái loại bệnh nóng là cái loại từ quỷ này nó chuyên môn nó truyền. So this sutra in the sutra actually documents this fact. Cái kinh nói trước kinh của Văn Tù Bảo Tạng Đà La Ni kinh says that after the Buddha enters Nirvana, the evil dharma multiply. Sau khi mà vật nhập niết bàn thì những cái ác pháp nó thịnh hành, rất là thịnh hành. Cái thời đó là cái thời mà dân chúng thấy cái gì mà tà, thấy gì mà ác thì thích, thấy gì mà thiện thì né. So during that time, after like this is our time, where the evil dharma multiply. That means that in this day and age, when people hear of deviant dharma, the evil dharma, they love it. They love to come and learn and they want to find out more about it. When they hear of good dharma, they say, that's so boring. It's not worth it. Mấy cái chánh pháp, mấy cái pháp tốt thì không ai thích tới. Yeah. So today we have a young baby-faced lady here come to the audience. Hopefully it's not the evil dharmas. Ngày hôm nay có một người mới vào đó, lần đầu tiên tới đây. Hy vọng cái đó phải tới đây muốn học mấy cái ác pháp. Cái học ác pháp thì không có gì mà dạy đâu. Okay, during this time, there is proliferation of disasters. Okay, thời buổi này là những cái tai nạn xảy ra nhiều. You heard of Katrina, you heard of the tsunami. Okay, nạn như trước có bão lụt ở bên North Korea, hoặc là cái sóng thần. Very prevalent, and that's a signal that very powerful evil ghosts are coming into the world. That's a manifestation, that's proof right there. The evil forces. Darth Vader, you see it. Yeah. Cái đó những cái thiên tai đó là chứng thấy là sau những cái thiên tai, đứng sau những thiên tai đó là có những cái đại ác, quỷ đại ác nó tạo, nên là tới nó dám tới rồi. Okay, they dare to come here and manifest themselves. Tụi nó dám tới đây. Think about it. Okay? They feel comfortable coming here and showing off. Dám tới, dám về. Những trổ tay. Họ powerful I am. See how great I am? Follow me. Okay? Question? Yes? Is that only disasters that are like a world disaster, or is it also a people disaster also? Comes in different sizes, different shapes. Like the pandemic that's going on now with the flu and this swine flu, is that? Swine flu, AIDS, all those. Oh, yeah. Okay. Incurable diseases. This goes. Đó là về ngoài chuyện thiên tai thiên nhiên thôi, là chuyện về những cái họa của con người, đủ hết mùi thiên nhiên của con người, những cái bệnh mà nặng đó, mình chỉ nói được mà sao như thế. Okay. Any other questions? Thưa
disaster, is it people's karma that attracts the disaster, or they attract the ghost to create the disaster? Good question. Yeah. Somebody's listening. Hỏi là tụi nó là tại vì sao tụi nó tới, là tại vì tự nhiên nó xảy ra tới, là tại vì mình kéo tụi nó tới. What do you think? Thì nghĩ sao? You asking us? Yes. What do you think? I think so that I do have an answer. Well, I think that people have such bad karma now that there's a lack of virtue that allows the evil forces to enter the world. There's not a strong enough. You really believe that? Yeah, I do believe it. You doomsday kind of guy? No, I don't. No, I don't. No, I'm not. I just think that I don't think that it's the end is upon us. I don't think the end is near, but I think there'll be all kinds of disasters and things. You don't believe that? I think they come anyway. They come anyway? I have a dissenter here. Is she right? Big Mama disagrees. Yeah, okay, it's an opinion. So. What do you think? Go back now so quick. Take a stand and say, no, you're wrong. I think it's both. It's a karma and an invited ghost both. Because ghosts come from people, and ghosts can become people. Middle way. Now we have the middle way. It's me. No, it's me. No, and middle way. Both of you. You see, this is why. I go for all of it? Nghe tôi hiểu không? Nghĩa là hiện nghe hiểu là cái ông Mỹ thì ông nói là tại vì mình làm bậy, mình làm bậy, mình tạo nghiệp, thành nó tới. Cái bà chân dài bà nói là không, nó tới, nó tự động nó tới, không cần tạo nó cũng tới. Cái ông đệ tử chuyển hóa thì nói là cả hai đúng hết. Yes. It's the Dharma ending stage also. Yes, so it comes natural. So you with long legs? You white chicks, stand together, stick together. You're all right. He's right. Okay, but he's more right than the two of you. Yes. Primarily, it's because of us. Right. Not only because of the times, okay, but it's because of us that they have come there. Tại vì mình phần chính, ba người đúng, cho nên phần chính cái phần tù quỷ nó lớn, phần lớn tù quỷ, ma quỷ nó tới, phần lớn nhất là tại vì mình kêu tụi nó. Yeah, they're here. Okay, let me take the other case, long legs position, when she says that if they come naturally, it is true. They do come naturally because they have nothing else to do. They have some leisure time. Một phần mà cái phần mình nói là nó tự nhiên nó tới là đúng, là tại sao? Tụi nó cái tính tụi nó là quấy, chuyên môn đi phá. Thành nó rảnh có chuyện làm cái chơi nó tới nó phá là chuyện thường. So it's natural, okay? But that is not so bad. The worst one is that when we invite them over, you see, they have some free time. They loaf around. But then they pay attention and say, sounds like fun over here. Much more fun. So more of them come this way. For that reason. Got that? They are drawn here, folks. So Randy is right in the sense that it's a combination of events, okay, both naturally and as well as being invited. But primarily it's because we invite them in. Hiểu lý đó. Tiên, phần chính là tại vì mình mời nó tới.
quý nó tới. You believe it or not? So evil attracts evil? That's right. That's right. That's why you don't want to hang That's around right. anybody. I give you an analogy. Likes to attract each other. If we close all our doors to this Buddha hall, how can anyone else enter? Ví dụ em đóng hết cửa cái Phật điện làm sao nó vào? Can't come in. Yes. Did you say that even though this is the Dharma ending age, because you cultivate and your mind is sincere, that you can make it become the proper Dharma age? Yeah. So it's not fixed, basically. It can turn too. Well, they come here, but then they find out that We're no fun. yeah, we're no fun. So they don't linger around that long. They go somewhere else. So ông nói là gì chứ buổi thầy giảng là tránh tránh pháp, không phải là tụi nó không tới, tụi nó tới như là cái hộ, nó tới thì nó ở lâu không được. Okay. Any other questions? Any other comments? Randy, could you repeat your questions or statement again? Repeat your statement. I just said that you mentioned before that even though this is the Dharma ending age, but because of proper cultivation and proper mindfulness, that you can turn it around and can become proper Dharma age. Okay, thanks. Okay. Yes. And the boy that says evil ghosts come in the world in female forms. Wait, I'm not coming to that. I know that might be of interest to you. Notice how these women sides they're perfectly happy where they are, where we are. We men want to make further progress, right? Well, why doesn't he have male forms? I'm coming to that too. We have a request from online people. Yeah. Jack said if anyone asks question. Repeat the question. Yes. Okay. Thank you. I remind me to do that. Okay. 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 At least I forget. You know, that's what I thought I would do, and then every time I look at your face, I said, "Oh, what's funny about repeating a question?" Okay. Yêu cầu là mình hỏi gì mình nhắc lại câu hỏi để họ nghe, tại mấy người trên làn sóng ta nghe được câu hỏi xa. Okay. So where are we besides women? Sickness, and then after that. Okay. The fact of the matter is that unless you are evil, unless you do evil stuff, the ghosts and demons have no room here in this place. Okay? The analogy is that if all your doors are shut and you do evil, it's like you open the door and invite the thieves to come in. That's what you do. Do not think that when you break precepts, when you do something bad, a bit offensive, that's what you do when you open the door. You think, give you an example. Let's say let's say I see a new face, and so I say, you know, I have this beautiful Dharma. You pay me $3,000, and I teach you the Spirit Land Dharma, and then if you know, it's designed to help save you by the time you die. Okay, so I'm stealing, I'm cheating this new person. Okay, I'm committing an offense. Okay, that's what I'm doing. Open the door. So actually, what happens is I get $3,000. At the same time, the ghosts and spirits come in, the demon come in, and what they do, I get
the impact as well. I get impacted as well because they spare no one. Just because I invite them here doesn't mean they have any special considerations for me. None whatsoever. Ví dụ đóng cửa, ví dụ tôi nói ví dụ là chẳng hạn như là tôi bịt người ta, tôi nói là tôi cúng cho thầy 3.000 đồng đi để thầy sẽ cúng dạy cho con chuyện con cái phương pháp mình câu người đặc biệt, chắc chắn sẽ phải sanh. Cái cô này còn trẻ khờ dễ sợ, lập tức vậy ra để con cúng thêm 3.000 đồng. Thì mình cười trong bụng, mình cười cả cà, mình nói ôi con nhỏ nó khờ dễ sợ, đáng lẽ mình nó đòi 5.000. So I get, mình được thêm tiền, nhưng mình không ngờ rằng khi mình làm như vậy, mình bịt nó như vậy, mình được tiền gì, mình không ngờ rằng là mình được mở cửa cho ma quỷ nó tới. Ma quỷ nó tới đây một cái, đâu có nghĩa là nó nhớ cái ơn mình để mời nó tới đâu. Nó nhìn mình như mà miếng thịt khác, nó cũng làm thịt mình như những người khác thôi. Trước sau mình cũng bị nó. So it's a matter of time. They don't give you any special consideration. They look at you as a fair game, fair target. You're gonna get in trouble with them as well. So all short games are temporary by nature. Eventually, these guys will give you a lot of trouble. Okay? So do not be stupid and go for short-sighted games and commit offenses. Mình tưởng mình hơn người ta, khéo hơn người ta để mình cứ tham những cái lời nhỏ mà tạm thời đó. Tụi nó mà tới đây là chết với tụi nó. If they're here, you're going to get in trouble with them because their nature is to cause trouble and cause harm to you. That's their nature. Okay? Đừng tưởng chuyện khơi đó nha. Tại nó mà tới đây là trước sau mình sẽ bị nó hại. One way or the other. Trước sau mình sẽ chứ không chạy cũng sẽ bị hại. Nó không tha ai hết. Now they come into a woman's form. This is described in the sutras, folks. This is not my imagination. This is actually in this sutra called the Sutra of Manjushri Jewel Store Sutra. It says it manifests in a female form. Lấy cái tướng của một người đàn bà. Okay? And they spread all kinds of sicknesses with the man. I left out with the man, down here. I left out deliberately with the man because I didn't want to offend the women too much. It's in the sutras. Kinh nói là trong xuất hiện là dùng cái thân của người đàn bà và nó truyền những cái loại bệnh khác nhau với nhiều người đàn ông. That is how they spread the worst kind of sicknesses to this world. Can you think of one right now? Cái đó, cái cách của nó là nhiệt, nó đang phá cái thế giới này. Quý vị có thể nghĩ tới một cái ví dụ được không? Which one comes to mind immediately, folks? AIDS. Yeah. Think about it. It started as between man and monkey, supposedly, and then man and man. And then the real killer is between men and women. But it started with a man. Or a monkey. You never know. Well, Okay? But it takes a female form for it to spread effectively. That's the key. It's not where it came from. It needs a female form to spread. Let me translate first. Okay. Có người thắc mắc là nói là cái bệnh
AIDS là từ khỉ hoặc từ đàn ông, nó bắt đầu từ đàn ông. Không phải vấn đề đàn ông, khỉ là đàn bà, nó quan trọng là nó muốn truyền cái bệnh này, nó phải cần cái thần quyền đàn bà mới truyền được. Với cái phạm vi nó rộng lớn như vậy, nó cần cái thần quyền đàn bà. Okay, question. I just remember Master Shumway, he said that the AIDS is caused by the homosexuality in the world, because when you have the Tao reversed, you don't have yin and yang, it's not balanced. You have yin and yin and yang and yang. It's created by actually humankind. Right. But it needs a female form to spread. Actually, it's a creation of us. We created it. Medically, that isn't what it said. Medically, that's not what it said. Yeah. Who do you believe? Can you hear it, or Danny, or what? Do we need to repeat it? Okay. Sure. Repeat it. So anyway, the comment from our audience is that Master Shen Hua, a good reference source, says that AIDS is caused by the homosexuality, because of the yang and yang, excessive yang and yang, okay, man and yang. So you have men and men doing it, and it causes imbalance in the nature. Okay. Thằng ngài Thiên Hóa ngài nói là cái bệnh AIDS là từ đàn ông, đàn ông đồng tình luyến ái, tại họ làm bậy, tại cái dương mà đụng cái dương nhiều quá thì nó có cái sự mất thăng bằng của cái tạo hóa, thành cái bệnh nó nặng. Okay, any other comments? Yeah, Jack said yang and yang equal to fire and heat in the nature. Âm dương là bằng âm với dương là giống như là lửa với là hơi nóng trong. Yeah, Jack is an acupuncturist, by the way, herbal acupuncturist. Ông này trong trên San Pedro là ông thầy châm cứu. Hey Jack, have you set up your practice yet? Ask him. You just did. And He's typing. He's typing. Rồi cái ông đi. Working from home, the apartment. Bắt đầu làm đầu chữ bình. Anyway, yes. I have heard, I have heard in the Avatamsaka Sutra, it says the retribution for being homosexual in the next life is that either half the month you'll be male and the other half you'll be female, or you get half of the day you're male and half the other half of the day you become the opposite sex. You go back and forth. Yeah. I just heard that. I never heard that. Yeah, there are different types of retribution, but that's one form of retribution. Nói là so the statement here is that according to the Flower Adornment Sutra, the retribution for being homosexual is that in the future lives you half of the time, half of the month you are male, and half the other half you're female. You are confused. So it keeps repeating itself. Keeps repeating itself. There's some people who have double organs, or they don't need sexual organs anyway. It's a world I'm not that familiar with. Yeah, cái kinh Pháp Hoa, kinh Hoa Nghiêm nói là cái quả báo của những cái đồng tình luyến ái là kiếp sau là một nửa tháng là thích đàn ông, nửa tháng là thích đàn ông. Okay, anything else? A question, yes. Aren't most things that are of any real significance of power or strength or masses, isn't it usually thought of in a female kind of way, like Mother Earth? And But Zeus is not. Zeus is male.
or God is male. It's true. So it's not always the case. It's just your personal bias. You prefer women. Well, Katrina is a woman. They go by the alphabet. Ships are usually named for women. The Condoleezza. You heard of the Condoleezza, don't you? Some kind of Saudi or sheikh decided to name one of the oil transport as the Condoleezza, according after the Condoleezza rice. Anyway, why not? Yeah. I prefer women too personally. So I'm with you. Well, I'm just thinking of there's a lot of significant things that are more female. Or like Mother Nature. Or more female. Are you more attached to your mom or to your dad? Both of them. I didn't have any. I wasn't. No preference? discriminating. Come on, you prefer dad over mom. I like And that. then, I like that. see, I like women See, I over don't like men, the so it's a natural yin and yang. So anyway, why are we here? Oh yeah, Jack continues saying that he's treating the patients right now, and that patients listen to our lectures. Ah, cool. Good luck. Ông này nó chịu bệnh nhân, bắt bệnh nhân nghe kinh luôn. Jack is something else. For that. Anyway, I skipped them because I want to move on. Any other questions? Yes. Just a thought on Randy's comments. So because in this world we don't see people with half of time male, half of time female. Yeah. Maybe in other world they exist. So does that mean you'll get born into the other world rather than this world? Possibly it could be this world as well, which is just not fixed. Okay. Yeah. What goes on in people's private life, we won't know. But it's just the idea is that there's a link between why we behave a certain way with the way we behave in a private life. That's the point. Okay. Are we done with this slide here, number 141? Any other questions? Ai thắc mắc gì về cái phần này nữa không? Okay. 142. Poison gathering ghost king. Chú quỷ trừ độc. This ghost king here is good for us. Ông này ông làm tốt cho mình. He specializes in removing poison from people. Can handle all kinds of poison. Okay. All the poisonous things in this world here, he can handle them all. Okay. And he's actually a transformation body of the bodhisattva. Cái chú quỷ trừ độc này là ông làm bằng việc thiền, trừ ông có thể trừ những cái độc cho nhân loại. Ông có thể bất tất cả những loại độc trên cái thế giới này không có thể trừ được hết. Thành ra ông là thiệt ra ông là một cái Bồ Tát quá thần. Question. Kind-hearted ghost king, chú quỷ từ tâm. Another good guy. He leads other ghosts to set mind on Bodhi. Một người chú quỷ tốt, làm chuyện tốt nữa, và làm chúa để mà dùng mấy nguyên quỷ khác Bồ Đề tâm. Very kind-hearted, gives joyful happenings to humans, and heart after heart loves and protects living beings. Ông rất là có tâm từ, có cái từ tâm rất là lớn, thích cho những cái việc tốt cho nhân loại, và niệm từ mỗi niệm là rất yêu và bảo hộ tất cả
chúng sanh. Questions? So these are good ghosts, kings. Đây là những cái chú quỷ tốt. Blessings and benefit ghost kings. Chú quỷ phước lợi is the ghost king of wealth. Cái là chú quỷ về tài, về của cải. Blessings as versus disaster. Cái phước là ngược lại với cái họa. Benefit as in the name, cái lợi as opposed to loss, lợi là ngược lại với là tổn. And this ghost king is in charge of living beings' wealth. Lo canh những cái chế những cái tài sản của chúng sanh. He pardons people's offenses and gives blessing, took refuge and received precepts from the Buddha. Người này tốt lắm, là khi mình phá giới thì thì ông chú quỷ này ông làm tạo, khi mình tạo nghiệp thì ông tha thứ cho mình và cho mình những phước. Ông chú quỷ này đã quy và thọ giới với Phật. Okay, questions? Yeah. Is there a lot of infighting going on with among these kings? No. Of different. No, not these kings. Còn mấy ông chú quỷ này, the question is, are there like infighting between these ghost kings? I said no. There's no infighting at all. Cái nào là không có chuyện đấu tranh với mấy cái chú quỷ này. They all are in charge of a particular area. Mỗi người lo một tiền phần khác nhau, thành không có chuyện mà chung chạm, không có chuyện chung chạm nhau. So then So then it's just in the it's the individual and what that individual is attracting or opening the door to that particular. Not these guys. These guys are actually like the different departments of the government. Okay, these are the policemen. These are actually department heads of our world. Những cái người này, những cái quỷ này là giống như trưởng phòng vậy đó. Họ có cái nhiệm vụ để giữ cái ngăn nắp trong trật tự trong xã hội hoặc trong thế giới. Without them, the world will be completely chaotic. So are there names in the Sharingan mantra? Yes. These are mentioned in the Sharingan mantra. That's why they're very influential. Những cái người này thì thường mấy chú quỷ nào toàn được tên trong cái chú lăng nghiêm. Yes. I don't know how to word it, but a couple of slides before you mentioned about like the kitchen god. Yes. So if someone was to make offerings to the kitchen god, would they be considered an externalist? No. No. Câu hỏi là, the question is that we mentioned earlier, a couple of slides earlier about a kitchen god where, so the question is, suppose you make an offering in a kitchen god, does it mean you are an externalist? No, you're not an externalist. Câu trả lời là không. It's okay to make offerings to gods, to spirits and ghosts. It's okay. Muốn cúng cho ai thì cúng quỷ, cúng thần thì đâu có sao. Nothing wrong with that. Okay? You're not an externalist because you draw near something. I'll give you an example of what I witnessed. In our world, cho mình cái ví dụ. In my world, in my travels, as in the process of looking for a teacher, after Master Shin Hoa died, sau khi mà ngài Tiên Hóa ngài chết thì tôi bơ không có thầy, tôi mới đi có cái cơ hội để đi kiếm đi tòng sư. So I encountered a lot of monks and who wanted to teach me, who wanted to be my teacher. Tôi gặp nhiều người sư muốn thâu tôi làm đệ tử. And I ran to, in my travels, I ran to this particular dharma where the monk says he actually makes offerings to the kitchen god. Cái ông gặp một cái ông thầy này bên this is in Hong Kong,
No Hong Kong woman here today. Oh, she just joined actually. Oh, she's online now. Yeah, welcome Hong Kong lady. We're speaking of the war. Ở bên Hong Kong á, gặp bên Hong Kong. When I went to Hong Kong, this guy here has temples, and people making offerings to temples to him, offer temples to him. He has careers of Xu Yun, of Xuan Zhang, of all the big names. Okay, he's something else, and he's doing extremely well. Ông thầy này, ông giàu, có tiền. So he said, stay with me, I teach you my dharma. Ông nói là ở đây cái chỉ pháp này. What he does is that he makes offerings to the kitchen god. Okay? Ông này là ông cúng chuyên môn cúng cho mấy thần táo, mấy phải thần táo không, ông cúng những thần giữ của này. Not only kitchen god, but also the guardian spirits of the temples. That's the insider secret. Okay? Cái này là cái bí mật nghề nghiệp của tôi nói cho người chơi cho vui đấy. Tại vì như vậy. Remember, in the context of the spirit of wealth here, trong cái phương diện về chú quỹ phước lợi là những cái của cải, những cái tài sản là có người cúng, có người tăng cho mình hết. Ok? Đừng có tưởng bở là để trong nhà băng là của cải nó còn đâu, phải có tụi này nó giữ được. Cái phải tới nó phá nhà băng cũng tiêu luôn, mình cũng tiêu theo nó, hiểu không? Thành ra phải có tụi này giữ. What happened? Do not think that because you have money, you put the money in the bank, you save. Even if you put money in the bank, without these ghost kings, they are not safe at all. They are in charge of guarding our wealth. Whatever is supposed to belong to us, is there. Okay? They are in charge of that. Okay? It's not the same wealth. The world is not as stupid, as simplistic as you think. It's very involved. Without the yin, the yang cannot survive. Cái thế giới nó vui lắm, đâu phải nghĩ là chuyện gì mình thấy trước mắt mình mới tin được không? Tại vì nếu cái quả âm này mà quả dương không có quả âm nó giữ là cũng phiền dễ sợ. Okay? You guys didn't know that, but this is why we spend time to tell you about, to open your eyes a little bit, to see the world is really complicated. Okay? All interconnected, a lot more than you think. Cuộc sống mình liên hệ rất là chặt chẽ, đừng tưởng nó chẳng gì đâu. So this guy here specializes in making offerings to the kitchen god and all the wealth of guardian spirits. Ông này, ông thầy, ông chuyên môn cúng những cái thần táo với những cái thần quỷ phước lợi này. So what happened is that on days where we have Dharma assembly, lúc mà tôi ở vài ngày đó thì ông có mấy cái pháp hội đó, thì tụi tôi phải ra ngoài cổng cúng cho táo thần, cúng cho cổng thần. So we went outside and pay homage and make offering to the kitchen god and the guardian gods. Okay? We monks bow to them. That's how he made it. He's not the only one. Ông phải là người nhất làm, tôi gặp nhiều người làm như vậy. And they're all successful. You currying favors from these ghosts and spirits. Mình quỳ lì đó. Mình quỳ lì. Đem cổ đại cho mình. Hay không? Tu như cho mình. Bịt người ta như vậy. Cúng cho nó thôi. Là xong. See? Now, I said, so what's the point in cultivating? What's the point in working hard, crossing your legs, enduring the leg thing for what? All you have to do is, as a level person, make homage, pay homage, and make offering to these guys, and you make it. I just transmit a different dharma for the venerable bhikshunis here, so that they feel more secure in the future. Yes. If you do that, are you attracting those spirits that greedy for the offering?
those who protect the proper Dharma will just go somewhere else. But they're under the control of these guys. These are hot shots. So you're still safe. Thành cái câu hỏi is a very good question bạn ơi. Có câu hỏi như vậy đâu, mình không phải mình hấp dẫn mấy cái đứa người quỷ tham lam thôi. Tụi tham nó tới nó phá đi đâu. Nó phải theo lời mấy quỷ chúa này. What's the problem with that? Decide my being too stupid not to go for the easy way out. Isn't that like kind of dwelling in the expedient and being attached to the expedient rather than getting to the goal? You're no fun. What's the point in living if you're not attached to living? Huh? Oh no, the comment is that it's an attachment to all those externals. My reply is, what's the point? Of not being attached. He's being polite. Randy is being polite. He doesn't want to criticize left home people, that monk in particular. That's what he means. Okay? But he's right. Why do you bother shaking your head and then become attached to offerings? To temples? Thì hôm nay ông nói là như vậy là mình chấp trước những cái ngoại vật hả? Không có chấp trước ngoại vật thì sống làm cái gì? Có gì vui thú nữa đâu. Mình thức dậy mình ra mình thấy cái chùa nó bự chứ nó đẹp, người ta trầm trồ nó khen một trời chùa đẹp quá. Người chủ chắc là đặc biệt lắm ha. Nếu chấp trước cái đó thì sống làm cái gì nữa? Tôi nó khéo, nó là tại ông khéo lắm, ông muốn chỉ trích cái người xuất gia mình còn chấp trước những cái đồ vật chất như vậy. Ông lịch sự nó tôi vịt vẹt nó luôn, đã xuất gia cạo đồ còn tham cái đồ làm gì nữa, xuất gia làm gì? Why bother becoming a monk or not? You still attached to those things. Go back to lay life, make money, go for it, right? Hoàng tục đi làm tiền chứ, yes. But it isn't necessarily for the left home person's attachment, but for the making it available to those who want to cultivate. It's their excuse. That's an excuse, really? Cái bà nói là không phải là vì con mình ta làm cái đó là cái chùa chứ lớn để mà có người khác có cơ hội ta tu đúng đấy. Tôi nói cái đó chỉ là một cái chia cộng thôi. Cái đó chỉ là cái excuse gì hả chị? Bào chữa thôi. Cái đó bào chữa là cái hành động là như vậy thôi. That's a very common excuse for left home people. I want to have a big temple, a lot of money so that I can help others. Yeah. There's not a purpose? I see bunk. Really? Bunk. I don't believe you. Hope, lucky for you, you're not that one person. Tôi nói tôi không tin. Nói là tôi có chùa cho lớn, cho nhiều tiền, cho đẹp, để tôi cho nhiều người, tôi giúp đỡ nhiều người nữa. Tôi nói tôi không tin. You are spreading the Dharma of greed. That's what you're spreading. You're not helping anyone. Quý vị chỉ truyền cái pháp tham thôi, không giúp ai hết. Okay? My master. Đây cô Phê Hoa cũng thầy tôi. Đệ tử tới hả? Đói hả? Cho mày đói. Nghèo hả? Cho mày nghèo. They were starving. You starve. You have no money. You stay poor. That's cultivation. Đó là tôi. Okay? Depends on your level.
low level, you need a big temple. You say, oh, I can help people, then I can attract more people to lead a whole life and see how good a life we could have. And that's for people who are attached to those things. Có những cái người tùy cái trình độ của mình, những người đã cần những cái chùa lớn, những cái nhà cửa đẹp, những cái thoải mái để người ta mới có cái sự can đảm, yên tâm tới bỏ cảm đầu tu. Người ta cần như vậy, ta mới có thể tu hành được. Okay? So for that level, yeah, it helps to have that. But that dharma is a dharma of attachments. Cái pháp là cái pháp chấp trước. It's not Mahayana. Không phải là pháp đại thừa. Okay? But the DRBA was not formed out of greed. He wanted to spread the Dharma to the Western world. Dạ. Thế và của Thánh Thành thì sao? Họ đâu có tham lam đâu. They're an exception. But he lived in poverty at first. Yeah. They don't own a thing. None of the monks and nuns don't own a thing. It doesn't belong to them. So you may look at the army has a lot of money. None of it belongs to any monk or nun. None of it. Whereas the big temple you referred to earlier, it's under one monk, one nun. He says, my temple, my disciples, my money, my Ferrari. Okay? Cái khác gọi là bên tụi bên Phạm Phật Thánh Thành là mặc dù họ bự hoặc là họ nhiều tiền nhưng đều không có người xuất gia nào bên đó đứng tên một cái đồng xu là của cải của họ. Okay? Khác biệt nhiều. Chứ còn những cái chùa lớn này nó toàn của cải của một người tăng người đi là của tôi, đứng tên tôi, của cải của tôi. No such thing in the army. Big difference. See, one side you understand the Dharma, the other side is to struggle. Bên ta hiểu pháp, bên ta chỉ hiểu pháp. I'm not criticizing anyone. Remember that. I'm not promoting anything. I'm just saying it depends on what you are in cultivation. Nothing wrong with that. You need, for you to get to the DRBA level, you need to start slow somewhere before you progress. Okay? So don't take me wrong. I'm not knocking anyone. I'm not saying that this is inferior. It's just that this is where they are. Okay? It's a natural progression. Thế là tôi không chỉ trích ai. Cái trình độ mình tu theo sức mình thôi. Thì cái độ mình từ nó thấp mình bò lên được bắt đầu từ chứ đâu phải đụng cái bay lên trời được đâu. It takes time to soar eagles. Okay? Next. Do you know that recently, last month, the DRBA in Sydney, 10,000 Buddhists had a fire in the river. It burned. The comment. Let me repeat that because that's interesting. The comment is that recently the city of 10,000 Buddhas had a fire in the river Fall. Là lần gần đây có cái bảng sân đường là Bà Phật Thành nó bị cháy. And then? And I saw one of the bhikshus a couple of weeks ago, and I said, "Oh, it must be the ghost causing the fire." She said, "No." He said, one of the left home people looked into it and said because among the left home people there's too much fighting, and the fighting caused that fire. So it was a manifestation of the karma. So let me repeat that. Okay. So he met with Bhikshuni and asked, is it what's it again? I said I thought it was maybe the ghost caused the fire. Oh, they said, Randy he said did the ghost cause the fire? And the Bhikshuni said, no, one left one person used his or her spiritual power, looked into that and found out that if the fire was because one left one person has a bad temper and enjoys fighting. So that's a retribution. Thì ông mới hỏi cái người ni đó, hỏi là chắc là cái lửa này do tụi ma quỷ nó tạo ra. Thì người ta trả lời nó là không, có một người xuất gia, thầy cô nó xuất gia nó dùng thần thông
sự ngưỡng mộ của tôi thêm mà nhìn quán thấy là cái này là do tại một người xuất gia rất là nóng tính, thích tranh tạo lửa. Must be some level person, right? Because I used to like to fight, but there's no fire when I was there. Tôi chọc, chắc người này là cao cấp lắm nha. Tại hồi tôi ở đó tôi thích đấu tranh lắm mà. Sao hồi đó không có cháy nữa. Questions, comment. Next. Great love and respect goes king. Chúa quỷ rất yêu kính. Rất yêu kính. The typo somewhere here. Okay, let me take it out. Đại. That's right. Okay. Sorry. I have a typo here, folks. In slide number 144. Okay. There's a Vietnamese typo here that I need to make a correction to because it says here. It says very, but actually it should be different because we cannot be too liberal with these translations. The Vietnamese translation tends to be more liberal than it should be. So, okay. Okay, sorry folks. I need to do this because I'm very forgetful. If I don't do it now, I never do it. Okay, got that. We are at slide number 144. Okay, sorry folks. We are back. Back with you again. Okay. This great love and respect goes king here. Loves and protect cultivators who maintain precepts bound the Buddhas and Earth Sutras. Ái hộ những cái người tu mà họ giữ giới, lạy Phật, lễ Phật và tụng kinh. Encourage people to continue to practice good. Khuyến khích những người hành thiền. And very interesting thing here because that's his dharma. Cái pháp của cái người chú quỷ này là như vậy. Okay? So the sutra records has a note on this type of dharma. Cái kinh nó nói có dạng về những cái quả của những cái người tu pháp này. What happened is that when you cultivate this dharma, khi mình tu pháp này, then all the eightfold division immortals, thì những cái thiên long bát bộ và những cái người sống tiên, tạo tiên ông, upon meeting this cultivator, respectfully bow, join palms, and say, "Rare indeed, make praises. Greatly kind, compassionate one, having pity and being mindful of sentient beings." Đó, khi mà những cái thiên long bát bộ và những cái tiên ông đó, mà khi mà gặp những người tu pháp này, chào những quỷ này, là lập tức là lạy, đảnh lễ ngay lập tức, xong rồi chắp tay tán thán, nói: "Ô thiện thay, đại từ, đại bi, đã thương hại và ý niệm cho tất cả chúng sanh." Okay? That's what happens. So suppose you follow this particular Dhamma door, you practice loving, protecting the cultivators, and practice people to encourage people to do good. Wherever you go, you see all these ghosts and people bowing left and right. You know?
all over him. You have your own fans, you have your own groupies. Because it invokes that kind of respect and admiration from the inward. That's how meritorious it is. Cái pháp hay đó là tại vì khi tu pháp này được cái cảm ứng từ cái bên phía âm nó tôn trọng, kính trọng, dễ sợ. Okay? Of course, can't sell tickets, can't brag about it, can't write home about it because no one knows about it. And none of you guys would believe it anyway. Okay? Chả có lợi nha, tại vì biết vậy thôi chứ còn không có làm ra tiền được. Okay. Questions? So above is a list of just a short list of ghost leaders with where the different names, whether good or evil names, actually reflect their dharmas. Okay. Trước đó là chỉ những cái chú quỷ thì họ pháp họ hoặc là tốt hoặc là ác. Cái tên của họ bảo hiện được thể hiện được cái pháp của họ. Okay. They actually great bodhisattvas practicing two kinds of dharma doors, either the gathering dharma door or the subduing dharma door. That's the truth. Thiệt ra là những cái chú quỷ này, tất cả những chú quỷ này đều là hóa thân Bồ Tát đang tu hai cái pháp, một cái pháp hoặc là nhiếp hoặc là thâu hút, người ta làm nhiếp hoặc là thâu hút, hoặc là triết có nghĩa là tùy người ta làm cho khớp rung cầm cập, okay, sầu trong nhá hầm vậy. Okay, so gathering means that you are drawing them over to your side, okay, control them to do things. Or the other is subduing, is that you frighten them into submission and stop them from refrain them from doing evil. That's what they do underneath. Okay? And they all use ghosting form to arrive to listen to the Dharma. And the thing here is not to be attached because you account of good or bad ghosts depending on when your prior karma is ripened. Thì họ dùng cái thể, cái tướng của chú quỷ để mà tới mà nghe giảng pháp, nghe pháp. Thì thường những cái chúng sanh gặp những cái quỷ tốt hay là xấu là tùy cái tiền nghiệp mình nó chín là tiền nghiệp tốt thì gặp việc tốt, tiền nghiệp xấu thì sẽ gặp việc xấu. Any questions? At that time, Shakyamuni Buddha said to the great being, the Dharma Prince, Bodhisattva Manjushri, as you contemplate these Buddhas, Bodhisattvas, gods, dragons, ghosts, and spirits from this and other worlds, who are now assembled in the Traya Strimsha heaven, do you know the number? Lúc bây giờ Phật Thích Ca Mâu Ni bảo Văn Thù sư lợi Pháp Phương Tử Bồ Tát Ma Ha Tát rằng ông hãy quan sát các Đức Phật và Đại Bồ Tát cùng Thiên Long Thủy Thần ở thế giới này hay thế giới khác, ở quốc độ này hay quốc độ khác, hiện đến tụ tập tại Đao Lợi Thiên Cung đây. Có ai biết được hay không? Số lượng. Okay. Có ai biết được hay không? Số lượng. Okay. Manjushri, kinh đơn giản về cái ngài Văn Thù sư lợi. Manjushri is Sanskrit for wonderful virtue. Tiếng Phạn có nghĩa là diệu đức,
Why is it called wonderful virtue? Because he understands and sees the three virtues and the Buddha nature. Liễu kiến được cái tam đức và Phật tính. Okay. The three virtues we explain it later. Okay. Anyway, he understands virtue and it's all the Buddha nature. Mình sẽ giảng về cái tam đức sau. The particular it's called wonderful virtue because it does not indulge, and his principle. Diệu đức là có đức là tại vì là không có túng, không có phóng túng và không và vô hoạch, không bậy bạ. He's also a pure youth. Đây là một cái đồng tử. He entered the certified the true and permanent. Đã nhập được và chứng được cái chân và cái trường. He has no attachments like youth. Vô trước giống như người còn trẻ. Slide number 149. Okay. Questions? That's Manjushri. Okay. Manjushri also means wonderful auspiciousness. Cũng có nghĩa là trên Phạn cũng có nghĩa khác là diệu cát tường, cát là hên, may mắn. He attained Buddhahood a long time ago, called Superior Venerable Dragon Seed King. Đã thành quả Phật lâu rồi, gọi là Long Chủng Thường Tôn Vương Phật. Now this is a kind of interesting the trademark của Mahayana. Cái phần tiết này, cái phần rất là đặc sắc của Đại Thừa. He manifests the small and conceal the great, là ẩn đại kỳ thiện. Okay, only Mahayana you see this everywhere. Okay, and he reverse the compassion vessel, đạo giá tự hành. Có nghĩa là gì? What does it mean? Manifest is small and conceal the great. Ngài biết là cái ẩn đại kỳ thiệu nghĩa là gì không? Anyone? Yes? Is it like say in this world there are like people doesn't have that much blessings, things like that. So if they're like great bodhisattvas, they blending. So it seems like it's just a normal person who doesn't have a lot of blessings, but the person actually has a lot of blessings and virtues. Giấu là tại vì that's one reason. Cái đó là tại sao giấu như vậy? Tại vì người kia người ta cũng đủ phước mà that's one important reason right there. Một lý do rất quan trọng là tại vì họ phước họ phải hiện ra cái này xoàn cái này dở để những người mà không đủ phước á, ta thấy là không có sợ, thấy quá xa rồi, cái gì quá xa rồi mình đâu dám tới, right? Thành vì họ phải giấu cái lớn và phải thể hiện cái nhỏ. Yes. Manifest small is like blending in, don't make yourself too big, and then conceal the great, conceal the awakening, to teach and transform gradually and slowly. The repeater is that you can conceal the great so that you manifest the small so that you can incrementally teach them. Okay, because you have the capacity to take them quite a ways. Okay, is that also along that line? Một phần là tại vì mình thể hiện nhỏ nhỏ để mình bắt đầu mình dẫn người ta đi, dẫn người ta xa, mình nhắc có thể dẫn người ta rất xa, người ta yên tâm tới đi. Okay. Bodhisattvas and Mahasattvas.
all over. Những người Bồ Tát, cái Đại Bồ Tát đó, nó khắp hết. Everywhere you go, they're everywhere. Okay? And họ khắp hết. The only problem you can't recognize them. Mình nhận ra họ không được. They're all over the place. There's no way for us to recognize them. That's how they can have the peace and the ability not be distracted by all the groupies. Người ta nhận được mình cũng được, thành là họ mới có cơ hội, họ mới phát hội. Okay? They only manifest at the right time, at the right level to help you. Okay? And then they disappear. Okay? Họ hay hiện ra lúc mình cần mình giúp, họ hiện ra giúp xong rồi họ biến mất. Họ giấu hết. Chỉ thấy đủ để mà được giúp thôi. And that requires what? Act of faith, folks. Okay? Bây giờ cần gì? Cần cái kiến tâm, dạy kiến tâm. Okay? Because you cannot see them, therefore it cannot be attached. You cannot see them for who they really are. You cannot be attached to their help. Tại vì mình không thấy được các ngài cái đại thể của các ngài. Khi người ta giúp mình rồi, ngài giúp mình rồi, mình không thể nào chấp trước vào cái giúp đỡ của ngài được. Không chấp trước được. And this is a subtlety Mahayana. Cái này là cái này tức là vi tế về cái đại thừa. Tại sao? Tại đại thừa khi người ta dạy mình đó, để Phật Bồ Tát dạy mình đó, dạy mình không để mình gỡ cho mình không bị chấp trước mới dạy mới giúp. Còn nếu giúp mà để chấp trước là mình giúp người ta kẹt thêm. This is the quintessential approach in Mahayana in helping living beings. When Mahayana to help living beings is nothing for them to be attached to. That's the ultimate kind of help. Because once the help is gone, vanish. Can't see, don't know you've been helped. Okay? Yes. You're saying the bodhisattvas manifesting, you can't see them at all? When it comes to the spiritual world, you're saying that they're walking around. They walk around. They walk around. There's people in the, There's people. They just show up and help you when you need it. Yes. And then they're gone. They show up like a person. They're Mahasattva. They show up as a person, so like you and me. But are they talk to you, and then they say, oh, by the way, there's no need to you to be depressed. You don't need to you beat on your son. You don't need. Next time your son misbehaves, I tell you what, you put your palms together and say, I'm sorry, I apologize. Try it. Instead of beating your son, try scolding him, put your palms together and say, I'm sorry. Okay? So they give you a solution, and then they disappear. That's the ultimate form of help, folks. Okay? Whereas you go, let's say, any shrink in the audience, ai làm thầy tâm lý học ở đây? You go to a shrink, for you to help them, for them to help you, you have to pay. You have to show something for people to pay for it, right? Yeah. So it's attachment from both ends. The attachment to the money, they feel bad about spending money on the help. And then once you got the help, they wonder whether it's worth the money. Okay? So it's that from before you start, after you start, and it goes on afterwards. You see the kind of help you're getting? Whereas bodhisattvas come to you and say, hey, by the way, this is one way you can fix it. Try it. It's gone. No trace.
Then it makes you wonder, I said, wait, why do you need to bow to myself? Think about it. You see why? Bow a few times, you see what happens. Okay? Questions? Are they possessing, their spirit possessing a living being? And that's what's appearing and then disappearing? Or is it an actual living being, actual person. It's an actual living being that appears and disappears. Cái đó là họ, cái là làm sao giúp họ biến ra con người, biến ra một cái chúng sanh để giúp mình luôn. Okay, it's called spiritual power. Đó là thần thông. Nó gọi là Đại Bồ Tát. Có những thần thông như vậy. Ha? Khi mà họ thiền thần thông đó, mình không biết là thần thông của họ. Chứ còn những tụi mà láp á, nó không tí xíu nó ngồi khoe, thấy đâu giỏi không? Cúng tiền á, theo đâu đi. Còn cái Đại Bồ Tát á, thần thông mình hiện ra mình không thấy luôn, mình không biết luôn. Nó gọi là thiệt. So I tell him, I say that you know the true Mahasattvas, they have so many spiritual powers, so inconceivable. They manifest things and make things appear, disappear at will. Okay, and when when they do that, we have no clues. We don't know. Whereas compared to a guy who has little spiritual power, he open his eyes and I can see a little bit, like I can see a ghost, and say, hey, see how great I am. I have spiritual powers. Follow me, trust me, and give me a lot of money. Sign over your house. I save your life. See, all those are facts. It's all for show. True bodhisattvas, true mahasattvas, can't see them. It's no trace. It's not meant to be seen. True spirit powers are not meant to be seen, not meant to be flaunted. Cái thần thông, người thần thông thiệt, đại thần thông, mà không phải để mình thấy, không phải để mình để cho mình khâm phục nữa, để giúp đời giúp người. Okay? And reverse rise a compassionate vessel. It means cái đạo giả từ hàng có nghĩa là gì? Là những người này á, là ta giải thoát. It means that these guys have obtained liberation, folks. They have transcended suffering. Những người này đã giải thoát rồi, hết khổ rồi, như đi ngược lại cái biển khổ. So reverse right meaning that you reverse. What it means is that these guys have crossed over the sea of suffering. This is Mahayana terminology, so devotion a little bit. Okay, cái này là cái danh từ của Đại thừa đó, là cái Đại thừa mình là mình vượt cái biển khổ để mình giải thoát, gọi là giác ngộ. Mình vượt qua cái biển khổ gọi là giác ngộ. So when you cross over the sea of suffering, that's called enlightenment. Once you become enlightened, you are beyond suffering. You have ended your suffering. Mà khi mình giác ngộ rồi, mình dứt cái khổ này, đoạn khổ này. But then what you do is, instead of sitting there enjoying your liberation, your freedom, they choose to go back, cross back the sea, reverse cross the sea of suffering. Thay vì mấy ngài ngồi đó để hưởng sướng, thì ngài đi ngược lại, đi xuyên qua lại cái biển khổ để trở lại cái chỗ mình, thế gian của mình, để cứu khổ. Okay, so they go back, they cross the sea of suffering again to go back where there's a lot of suffering in our world to help us to remove our suffering. Okay, and that's a function of great compassion. Cái đó là gì? Alright? Questions? Only Mahayana folks. Đó chỉ trong Đại thừa mới có thôi.
Vì vậy cái đó là các đại thừa. That's Mahayana Dharma right there. Manjushri is foremost the wisdom of seeing the Buddha nature. Ông này là ngài kiến Phật trí tín huệ, ngài là duy nhất. He teaches, his function is to teach all bodhisattvas and causing them to bring forth the Bodhi mind and understand and see the Buddha nature. That's why he's also referred to as great wisdom Manjushri Bodhisattva. Ngài dạy Đại Bồ Tát này, ngài Ma Ha Tát này dạy những cái Bồ Tát khác, dạy Bồ Tát này và giúp cho họ phát Bồ Đề tâm và liễu kiến được cái Phật tánh. Bởi vậy được gọi là đại trí văn thù. Okay. In actuality, he's really not a Mahasattva. He's a Shakyamuni Buddha's Grand Master, sư tổ của ngài Thích Ca. Okay. Anyway, if you want the details, we can post it on the net as to the structure of. Actually, he's a teacher of Shakyamuni. He's the teacher of Shakyamuni Buddha's teacher. That's his level. Cái vị trí ông là thầy của Thích Ca Mâu Ni. He's that big. He's that high up there. Okay. Buddha has a big Buddha and small Buddha. Có Phật lớn và nhỏ. It's no difference. No big or no small. So the Grand Master doesn't really matter. Doesn't matter, but actually it shows that the degrees of difficulty. For Shakyamuni Buddha to become a Buddha, it's very hard for him. It took a long time. Okay. And before that, his teacher has to become a Buddha before his teacher can teach Shakyamuni Buddha to become a Buddha. So his teacher has to go through a hard time, a long time as well, a lot of hardship. And then his teacher's teacher, same thing. So it's a long time. A long time ago. So he's such a big shot a long time ago, and yet he manifests as a small-time Mahasattva as Shakyamuni Buddha's disciple. Nên cái phần lớn, có phần lớn phần nhỏ, thì thiệt ra cái này cái ý nghĩa là sư tổ gì, có nghĩa là ngài Thích Ca Mâu Ni muốn thành Phật là tu trên đi học phải mới thành Phật. Rồi cái người thầy của Thích Ca Mâu Ni mà dạy Thích Ca Mâu Ni thành Phật á, đã thành Phật rồi, mới dạy Thích Ca Mâu Ni thành Phật. Nghe, lại còn khó khăn hơn nữa, một tầng khó khăn nữa. Rồi người thầy của ngài Thích Ca Mâu Ni phải thành Phật rồi mới dạy người thầy kia thành Phật. Cái tầng thứ nhì luôn nữa. Thành nói sư tổ là không phải có nghĩa là cái vị trí, mà có nghĩa là người ta đã thành Phật lâu như vậy, khó khăn là xa như vậy, địa vị cao như vậy, mà Phật vẫn còn thể hiện giả dạng là một người đại Bồ Tát thôi, làm đệ tử của Thích Ca Mâu Ni. Mấy ông nhận như vậy. Okay? Questions, comments? He is among Dharma princes. All virtues. Tại sao gọi là Pháp Vương Tử? Why is it called Dharma princes? Because of all among the Dharma princes, no one's virtue is matches with that of Manjushri. Tại vì ở trong những cái Pháp Vương Tử thì đức cái văn thù sư lợi là đệ nhất. And in particular in all sutras, all Buddhist sutras, và trong những kinh Phật, the leader of the Bodhisattva assembly is Manjushri. Trong những kinh Phật ấy, những cái người mà thủ lãnh, những Bồ Tát mà thủ lãnh của tất cả đại Bồ Tát là ngài văn thù sư lợi. Cái đó là cái nhiệm vụ của ngài. That's his function. Yes. Thank you.
Okay. Any questions, comments? Slide number 152. Manjushri said to the Buddha, "We're honored one. Even if I were to measure and reckon with my spiritual penetration for 1,000 aeons, I would not be able to calculate it." Văn thù sư lời thưa: "Bạch Đức Thế Tôn, đem thần lực của con mà tính đến ngàn kiếp đi nữa cũng không thể biết được." On slide number 154 now, Vietnamese. This is where you have to be not taken literally. Lúc mà mình không nên chấp trước quá. Because the Dharma is not fixed. Sometimes they say they know, sometimes they don't. Nhiều khi mấy ngài nói này ngài biết, mấy ngài nói không biết. Tùy để tạo cái nhân duyên. It's all experience to move to set up a situation for the next to stage the next step để mà thuyết soạn để cái bài học sau thôi. Okay. But the question that needs to be addressed here, như để cái phần mình phải giải quyết là if their number, the count is incalculable, then how can this heavenly palace accommodate them? Phần mình giải quyết là nếu như cái số ngày như một ngày đại Bồ Tát, một Bồ Tát đếm được, không dùng cái thần công họ đếm được, thì cái số nó vô số đường như vậy, thì làm sao một cái thiên cung có thể chứa đựng họ được? This is another aspect of Mahayana you need to be aware of. Cái đây là cái khác của cái đại thừa này. Because the reason that all these beings can exist in the same plane because they are non-mutually obstructive. Họ thể chung lại trong cái thiên cung này tại vì họ không chướng ngại nhau. And you think about that, an existence where you don't obstruct others. That's their state. Right now where you sit, no one else can sit on you unless they hurt you, right? Cause you a lot of discomfort, especially when you sit on your legs. Bây giờ quý vị ngồi đó, có người ngồi lên chân một cái, mình đau, có gì, ai sao? Because you're mutually obstructing. Okay? Because of our limitation, because of our lack of wisdom. Therefore, we tend to be obstructed. When you reach a state of their level of wisdom, they're no longer obstructed. Mình kẹt, mình còn tạo chướng ngại cho mình và cho người khác. Because of our limitation, we obstruct ourselves as well as others. They don't have that kind of obstruction. They don't have those kind of limitations. Therefore, they don't create obstructions for themselves nor for others. Và mình kẹt, mình tạo chướng ngại cho mình và tạo chướng ngại cho người khác. Okay? And the second reason is that to show you that to indicate that the Buddhas and Earth Store Bodhisattvas' spiritual powers are really inconceivable. Okay? And ta biết là thần thông của Phật, ngài Địa Tạng Bồ Tát là kinh hoàng, bất khả tư nghị. Okay? Question? The Buddha told Manjushri, "As I regard them with my Buddha eye, the number still cannot be exhausted. Throughout many aeons, all these beings have been taken across, are being taken across, will be taken across, have been brought to accomplishment, are being brought to accomplishment, or will be brought to accomplishment by Earth Store Bodhisattva." Đức Thế Tôn dạy Văn Thù, Như Lai lấy Phật nhãn mà quán cũng vẫn không cùng tận được số lượng ấy. Ấy toàn do Địa Tạng Bồ Tát từ xa xưa kiếp đến nay đã hóa độ, đang hóa độ và sẽ hóa độ, đã thành tựu, đang thành tựu và sẽ thành tựu.
text here refers to the spiritual eye. Nói về cái slide number 159, spiritual eye, the five spiritual eyes, the five eyes. Cái ngũ nhãn đó. Okay. So as you cultivate, you will be able to activate these five kinds of spiritual eyes. You see, it's too bad your dad is not here today. That's what he wants to know more about. Tại khi mình tu càng ngày tu thì từ từ càng ngày những cái ngũ nhãn này càng ngày nó mới đồ có thể hoạt động được. Okay. Basically, folks, these five eyes are inherent in you. You have them already. You just don't know how to use them. Okay, it's not like something new happens to you. No, you have. It's inherent in your nature already. You're fully capable, you're fully endowed. You just don't know how to use it. You don't have access to it. It's just like it's in your memory banks. You just have to find a way to connect to it before you can retrieve it. Cái thần thông nó có gì là thần thông mình có hết sẵn rồi, tại mình không biết xài thôi. Giống như trong cái điện não mình có cái hard drive, cái disk này, nó có chứa hết tất cả những cái tin tức ở trong đó. Mình chỉ cần vào cái hạt drive kéo ra là có này, mình vào không được. Okay, that's the nature of spiritual penetration. Yes. Well, how do you connect to them? By cultivating. Meaning meditation? Meditation, reciting Buddha's name, listening to sutra lectures, and so on. Okay. I tell you one easy way. Would you like to know one easy way? Sure. Ông hỏi làm sao mà có mấy thần thông này, sao mà lắp được vào mấy thần thông này? Người nói là tu, mà thiền, niệm Phật, tụng kinh, nghe giảng kinh. Tôi hỏi ông là ông có muốn biết cách mở thần thông dễ nhất không? Very easy. Okay. This happened to one of the nun, disciple of Venerable Shen Hoa. Cái này là sư cô đệ tử ngài Thiên Hóa. Her name is usually real famous. Có bà sư cô nổi tiếng. Her name is Hận Tao. You heard of her? Bà sư cô Hận Đạo. Sư cô là nổi tiếng. She's known. She's famous. She's usually famous because she was before she became a nun. She was a celebrity in Hong Kong. Sư cô là trước khi mà xuất gia, sư cô là nữ minh tinh ở Hồng Kông, ở Hương Cảng. She got bored one day, so her friend told her to go visit the city of 10,000 Buddhas. Thì ngày kia thì có cái người nữ minh tinh này buồn tình, người bạn mới rủ đi tới vào thành chơi. Thì tới đó chơi thôi, just showed up because nothing else to do. Thì chơi vậy thôi. Cái người bạn mới nói, ngày nay luôn ngài Thiên Hóa đó, tới đỉnh lễ ngài. So her friend said, oh, by the way, today the Venerable Master Shen Hoa is here, so let's go and pay our respects. And okay, I heard a lot about this guy. So hai người bạn dẫn nhau tới đảnh lễ. So she went and bowed to the Venerable Shen Hoa. Sư cô mới tới đó. Sư cô mới đảnh lễ ngài Thiên Hóa. Xong nói chuyện ngài Thiên Hóa xong đi ra. So she talked to him for a few minutes, and then she left. Okay. And then not long after that, she left home life. Sau đó sư cô không lâu sư cô xuất gia. Tại sao vậy? Sư cô kể là after I bowed to him, sau khi tôi đảnh lễ ngài một cái, tôi nhìn ngài, lúc đó nhìn ngài, I saw his arm, his flesh arm becoming golden arm. Thấy cánh tay thường của ngài bỗng nhiên biến thành cánh tay vàng. Spiritual eye. See text. Bow. That's it. I didn't get it. One bow. Open their eyes. Isn't that easy? Let's go fast track. Big fast.
What about people who keep bowing a lot and Let them go. Go for it, Dan. You have to bow a lot of bows, until you get a chance to bow one bow to Rinpoche Shenmo, and open your eyes. You know that? I was getting the text. Right. On the surface, it just appears one bow. Actually, it's lots of bows before. But then what do they care? They only want me to give them a cheap shot, cheapskates. So I give them some cheap remedies. Chặt họ, tại vì ông nhỏ nhỏ nó cứ tưởng tôi phải lạy chứ những người mà lạy lại lấy ra để ngày đêm Phật với Bồ Tát hay sao? Rồi người ta đăng kịch, tôi mới đưa tôi nói là thì ra không phải đâu, tại vì cái người mà tới lại ông Tiên Hóa một lại mà mở thiên nhãn á, okay, one bow open her heavenly eye, một lại thôi mở cái thiên nhãn, có nghĩa là trước đó sư cô đã từng lại Phật Bồ Tát là triệu đã đời kiếp rồi, cuối cùng đưa tới một lại thôi mở Tiên Hóa giữ vậy. So with her blessing, her prior cultivation, one bow, Rinpoche I'll help her open her eye. Fascinating. So I give you beautiful shortcut. Tu giữ vậy. Xong mới gặp Tiên Hóa, gặp nó nói gỡ cho mày được cái tiên nhãn. Mê tu. That's why she became a nun, right? But this is so cool. And she has her heavenly eye is well known, right, Randy? Cái bà thiên nhãn bà giữ lắm, bà thấy rồng với cái hưởng của lá, she sees all kinds of things. Randy, did you see her? I know who she is. She was a newscaster celebrity. She spoke Mandarin, Cantonese, and Queen's English. She was pretty famous, yeah. Flavia said she returned home life, and the Venerable Shenhua was heartbroken. Who said that? Flavia. Flavia, of course. Okay, of course. Hong Kong woman knows. But I thought she went to Hong Kong, and then she started taking on her own disciples, and then she started telling her disciples that she was Master Shenhua's teacher. Yeah. She started to Yeah. see when you get those open eyes too fast, you get a lot of obstruction too. Tội đấy, cô kể chị cô Get a lot of what too? Obstruction. It's a sad story. We asked me, tội lắm, bác ơi, nghĩ đừng. Don't be. You see, I bring it up because to give you a point. Her life story is a real sad one. Chứ cô show thằng tội đó, tại vì sư cô này tham thần thông, tội dễ sợ, tham thần thông dễ sợ. She's so greedy for spiritual powers, and so she opened her eyes, she saw something cool, and that's what she stuck with. So that's why she followed Venerable Shenhua to further develop her spiritual skills. Okay, that's her tragedy, the tragedy in her life. Nó không tội không? Được mở một cái bị kẹt ở thần thông, thành đi theo tu để được mở thần thông thêm thần thông, hay quá. Okay, and what happened is that she got more and more stuck with spiritual powers. The more she had, the stronger her heavenly eye becomes, the more she wants more spiritual powers. She got stuck on it. Okay, she got real stuck with her. Okay, to the point where she deserted her own master to go after Sai Baba. Baba Sai Baba as her master. You know about Sai Baba? A little bit, yeah. Thì tham thần thông ấy đồ bỏ Tiên Hóa đi theo thằng Sai Baba. Tôi nói thằng đừng có thằng nó cũng đúng chết. Sai Baba has a lot of spiritual powers. I tell you about Sai Baba's story another day. Okay. That guy is something else. Okay. I wait for Hong Kong woman to show up and I tell you that Sai Baba's story. Flavia said that nun is she now works as a spiritual life coach in the U.S. Yeah. Now afterwards she returned to lay life, and then now she's making money. I don't know whatever she's doing. I look at her, I feel so sad. Tại sao bây giờ bà hồn tục bây giờ bà không biết bà làm gì?
tạp nhạp để mà sinh sống, tội vậy sao? Tôi thấy tôi thả như sao? You know what her level is? The last time I saw? 3. Hả? 3. Biết trình độ sư cô của bạn bây giờ là gì á? Có người nói tam thì someone says Tertiana. Who else? I think I told you already, didn't I, Randy? I think so, but I forgot. It's very important. Nói rồi tụi nó không nhớ. Hả? She, you know, she among the Venerable Srila disciples, she's known to have a very strong heavenly eye. Okay, proven, certified by Master Srila. He said, yes, what you see is right. It's that good. Cái thiên nhãn bạn cái mùi dữ lắm. Ngài Tuyên Hóa, ngài nói là cái đúng, thấy đúng, mắt nó đúng. It's not her imagination. Okay. So, and then she used to hang around by Master Srila. She like wherever he went, she would come along with him to translate. Okay. Trước ngài Tuyên Hóa đi đâu thì ngài cô đi theo để cô phiên dịch cho ngài. Okay. So he received personal instruction from Venerable Srila for a long time. Okay, thành được theo thân tình ngài Tuyên Hóa là được ngài dạy kỹ lắm đó. Dễ sợ không? Biết cái lộ bao nhiêu? You would like to know? Fifth samadhi. Ngũ định. Ngũ định. Tu mới có ngũ định. Đi theo một cái đại tổ sư mà tu được ngũ định. To follow a grand master, a great master, Shenhua, and only make it the fifth jhana, fifth samadhi, after all the teaching, how limited can you be? Full time, folks. They do it full time. Okay? Anh họ tu ngày đêm đó nha. You think that easy? Tưởng dễ, tu dễ nha. Fifth samadhi. That's it. Okay, so the heavenly eye. So we talk about heavenly five eyes: the heavenly eye, flesh eye, dharma eye, wisdom eye, and Buddha eye. Thiên nhãn, nhục nhãn, pháp nhãn, huệ nhãn, với là Phật nhãn. Ba cái ngũ nhãn khác nhau. We still on slide number 159. Okay, they serve different purposes. Mỗi cái nhãn có cái dùng nó khác nhau. The heavenly eye, according to the verses, penetrates what is without obstruction. Nhục nhãn, ngại kỹ thuật. You can see the yin world. You can see down there in the hells and see up in the heavens. Thấy cái cõi âm, thấy ở dưới địa ngục, thấy ở trên cõi trời, cũng thấy được. Okay? The flesh eye, another eye, yes. Heaven and eyes and No, thiên nhãn. Okay. Typo. I have a typo again. Okay, I have a typo. Excuse me. Let me fix it. Okay, thank you. I need I made some changes to the slide. 159 is a typo, folks. That's basically the heavenly eye penetrates what is without obstruction. Thiên nhãn ngài thấy không? Flesh. It's the next kind of eye is a flesh eye. Cái nhục nhãn không thiên ngại. Yeah. Yeah, Chinese is wrong too, but that's okay. Who cares about Chinese? When we say Chinese, why do I say Chinese? Who cares about it? Bits. Okay.
Thank you. Okay, so Alright, that's better. Make it bigger, Matthew. thank you. So we made the correction. The flash eyes. Cái loại một cái the second kind of eye you can see, you can have is your flash eye. Okay, the flash eye is seeing things that are obstructive. Okay, material things basically. Cái nhục nhã cái thấy những cái mà nó có chướng ngại, những vật thường, okay, vật thông thường. The third kind of eye that's kind of very interesting is the Dharma eye. Can contemplate is designed to help you contemplate the mundane truth. Cái pháp nhãn là để quán tục. Okay? What does it mean? You can understand the world happenings. Để hiểu được những cái chuyện xảy ra trong cái thế gian này. Chuyện tục mà. Okay? Can you explain more of what kind of understanding? They see things, the worldly event, they understand. Thấy những cái chuyện xảy ra trong thế gian này, chuyện xảy ra, những tin tức thế gian này, nghe hiểu cái lý thuyết giữa cái ý nghĩa của những cái chuyện nó xảy ra. Okay? They are not confused by all those appearances. Okay? They understand the principles behind it. So these eyes, are you increasing in terms of power or is that the same level? It's different uses. Different. Cái mỗi cái nhãn nó khác nhau. That's the Each heavenly eye has a different purpose. Okay, it's a manifestation of your own wisdom. Okay. Okay, đây là một cái hiện tượng của cái huệ của mình thôi. Okay, the wisdom eye, cái huệ nhãn, knows true emptiness, hiểu được cái không. Meaning that if you open your wisdom eye, có nghĩa là khi mình mở được cái huệ nhãn, okay, you are not full. You can see that everything is empty. You can see the emptiness of everything you contemplate. You can contemplate until you reach the level of them all becoming empty. Okay, cái huệ nhãn là giúp mình khi mình nhìn cái huệ nhãn quán, mình thấy bất cứ gì hết, quán từ từ, quán lâu ngày từ từ mình thấy tất cả đều là không. That's wisdom, folks. It's not stupidity, it's not hallucination, it's not drowsiness, it is wisdom. You can look at things, concrete things, and see them as empty. That is wisdom. Là khi mình thấy được mọi vật, mà thấy được họ, những tất cả mọi vật, vạn vật đều là không nữa. Cái đó là cái huệ. Okay? Question? Is this related to when you go from form realm to the formless realm thing? Not directly, because they each have their own levels of spiritual eyes. This is just The another. wide ranges Another of abilities. Yeah. Can the heavenly eye replace fleshly eye? Let's say if someone's blind, can you still get around via the heavenly The eye? flesh eye is not the same as your regular eyes. It's a spiritual eye. I don't understand. Huh? The flesh eye is not the eye. It's not the eye. It's up there. in the Okay. up I won't tell you where it is, but when you open it and you see. That's a good question, by the way. It's a very common mistake. People think flesh eyes is these eyes. Oh, that's what it says, so I thought that's what it meant. Was it another eye that's a flesh eye? The spiritual eye. Yeah, thông What was thường, that? thường ta tưởng cái nhục nhã là hai mắt này, nhục nhã với ngã. Trên đầu á, I can give you a hint. It's up here, in your head. Okay. Okay, when you open it, you see. Trên đầu thì nào mở ra sẽ biết nó ở đâu. It's there. Okay, except for
One, maybe two. Except the two who are not at the samadhi level yet, able to open it. You have the more samadhi. As soon as you have samadhi power, and that's when you begin to access these abilities. Okay. Có định lực ấy, thì sẽ thấu được những cái thần thông. Alright, so far so good. The flesh eye eyes is, to give an example of flesh eye. Cho ví dụ về cái nhục nhãn. Let's say you sit here and then you say, today there's a sale at Fry's Electronics. They have some audio mixers that's being on sale there right now. And one model I'm looking for, I wonder if it's there. Speaker. The speaker, you want speakers? Okay, so there's some speakers on sale at Fry's. I wonder if it's there. You see it. And Fry's is on Highway 60. Anyone who doesn't know where Fry's is? It's on Highway 60, which is a good 6 miles away from here. You can see it. That's flesh eye. Okay? You can see things with obstructions. Material things. Ví dụ, mình ngồi đây mình vọng tưởng nó cái tiền thì nó có sale, cặp đây 6 dòng. Nó bán sale mấy cái máy điện thoại này. Ngồi cái đó cái loại cái điện toán mình muốn rồi đó có không? Nhìn như thế, cách tại sao? Đó là cái nhục nhã. Mình thấy những cái vật mà có chữ ngã, có nghĩa là những cái vật. Còn cái thiên nhãn là thấy những cái mà nó không có hình vật, không có hình tướng, khỏi âm, gọi là cái. So in contrast, the heavenly eye is a different wavelength. Okay. The flesh eye is a different range of wavelengths. Okay. So far so good. Finally, the fifth eye is Buddha eye. Phật nhãn. The Buddha eye is the mother lode. Buddha eye là nhất rồi đó. Because it blazes at 1,000 suns. What does it mean? Sáng như là 1,000 cái mặt trời luôn. What does it mean? It means that 1,000 suns is that it alludes to the intensity of brightness. When you have something that bright, that shines on anything, okay, you can see anything, anywhere, anytime. That's what it means. Cái Phật nhãn, thiên nhãn, thiên nhật là sao? Thiên nhật này nó ví dụ cho mình thấy là một ngàn cái mặt trời nó sáng dễ sợ, chói dễ sợ, chiếu chỗ nào sáng chỗ đấy. Muốn thấy gì thì thấy, muốn biết gì là thấy, muốn biết gì là biết. That's the kind of Buddha eye. That's the kind of spiritual power. Yes. I remember somewhere reading Master Shoma was saying that the difference between externalist spiritual penetrations, like externalists can see things and send out their astral body, but the Buddha can actually reach over to New York and pull out a bottle of cologne and bring it back. Actually can remove it physically. Yeah. That's no, the Bodhisattva. Yeah, but I mean that's the difference between Buddha's spiritual penetration compared to externals. Sure. Ours is much higher. Yeah. It's just that we just don't reveal it. There's no reason for us to reveal it. Okay. Nói là hai như này tiêu hóa nó là cái khác giữa mình với ngoại đạo, là chỗ là mình giữ nữa nó nhiều. Mình muốn là mình muốn phải mình thấy không, mình muốn gần chỗ đó mình bói tay mình lấy là đem về, mình cắt cũng được nữa. So you guys basically steal, right? You just reach over and steal something, bring it back. No one else. See? But you wouldn't do that. But they don't call it stealing. Too rich. We don't want to make these guys any poorer than they already are. Yes. Flavia wants to know what Randy says. What Randy says doesn't matter. What does Randy Serves say? her right. Yeah. Do you have to be a Buddha to see with the Buddha eye?
Repeat it, Daniel. Yeah? Yeah. Do you have to be a Buddha to reach the level of Buddhahood to have a Buddha eye? Phải cần thành Phật. The question is, you have to be a Buddha before you have the Buddha eye. No, you don't. I'd say yes. The full range. The Buddha eye is just a kind of eye that you can query and question anything. But it also is limited in relation to depending on your level. Phải thành Phật mới được Phật nhãn không có. Mình mở Phật nhãn được chứ, nhưng nếu cái Phật nhãn mình trình độ thấp thì Phật nhãn nó đủ hiểu ít hơn, nó eo hẹp hơn. Phật thì Phật nhãn cái gì mà cản rồi. Đại Bồ Tát thì thấp hơn tí, Bồ Tát thấp hơn cái gì. So it's gradations of abilities, folks. Remember the concept here, you have it like you have at the same capacity as the Buddha already. Những cái ngũ nhãn mình có giống như Phật không khác với Phật. Cái khổ của mình, the only difficulty is that our access to it is not as good as the Buddha's access. That's the difference. Nhưng để cái khổ là mình không sử dụng họ được hay bằng Phật với Bồ Tát. Okay, yes. So you're gonna get me, you're gonna give me. But so the question is there a process on how to make the access really? Bottom line, how can we learn specifically? He wants it. I get attached to it. He wants it, Master. Just tell him yes or no. The question is okay. Let's not beat around the bush. How do I open my five spiritual eyes? Is that okay? Is there a fair way to paraphrase the question? Just one is fine. We just want to know what the 6 winning lotto numbers are super lotto. You figure out this. They want the highest, not the first. They want Just the one most is highest. Fine. Ông hỏi thì tôi nói nó hơi tuyệt ra, có phải là phương pháp mở cái ngũ nhãn hay sao? Nó không cần ngũ nhãn, một nhãn đủ rồi. Well, we can negotiate. Thương lượng được. So you have to have somebody first, right? And you have to have somebody first, and then from there. Cái đầu tiên là phải có định được, phải mở được. That's the first requirement. You need to have samadhi power. Okay? Thanks. If you misuse it, wouldn't it close? Yeah, because of it. You go blind. Is that flesh eye, is that also in relation to like when you lose something and yet you know exactly where it is and you can go get it? You can actually see it. Oh, that is it? You actually see it. Oh yeah. She wanted to. I've done that. I've done that. Yeah. It's not surprising. Oh. When you lost it already. That's what you just said. Constantly. At all your levels, you have it already. All of you. You have all access to all five, all except for the two low kung fu level. I don't care about those people anymore. Like the baby face one. Yes. You have it already. You have access already. It's just you have good of an access. You lose, you keep accessing and you lose it. You keep accessing and you lose it. Unstable. Very unstable. So there is a methodology to develop so that we can access anytime reliably. Yeah. Repeatable process. Yes. Repeatable process. Okay. Until you screw up, and then you lose it. Flavia asked, how do we access it? Tell Flavia. What does Flavia want? Tell Flavia, that's the paying session. This is a free session. We need to have one day that's just secret school. Quỷ nữa sợ, quỷ quá. We need the text. You guys are too much. Bài nói tôi thấy nhập nhã thấy rồi. Nó có, tụi bay có thôi, tụi bay có mất khói mất ráng chịu. What did Flavia say, Rand? Cái từ nó đòi có một
một cái about đứa nào cũng đòi cái phương pháp để mà luyện cái răng ngũ nhãn hoặc là một nhãn mà chắc chắn xài được, có thể xài phương xài tới sang ngày suy đêm được. Người nói cái đó phải trả tiền. Thế nó không, sao bây giờ mình có một cái lớp đặc biệt để mà dạy những cái thần thông được không? Let's negotiate. I want a big temple. What about the car? Give up on the car? That's for my disciples. There's a price for everything, folks. Some are free, some are not. Can we just have the free ones then? You got them already. Even for 5 minutes is fine. Yeah, question. Yes? I could understand if you use your spiritual powers for bad things and you would get attached to them and you would fall asleep and that would close the eye. But is necessarily, if you use your eye for good, but would it be a bad thing? Like if you're a doctor and you use it to see organs, but that's meddling in a way. Would that close it? No, I don't think so. Well, Đừng hỏi vậy chứ để mình làm dùng có thần thông thiên nhãn mấy cái nhãn này, ngũ nhãn này mà làm chuyện ác thì mất là đáng tiếc là đúng rồi. Chứ còn mình làm chuyện tốt thì có mất không? Cũng mất luôn rồi. Tốt ác cũng mất hết. It's unstable. What can I tell you? so it's really samadhi based. Yeah, samadhi based. All that samadhi. So, Anybody else? that's the key. The key is samadhi. Because as soon as you get excited about what you see, As soon as your mind moves, you lose. So is there a repeatable process to stay in samadhi level? Increase your samadhi power. This is why we cultivate samadhi power a lot. I gave you the answer already. You guys don't realize I give everything for free. No, I'm still trying to get you to pay me. I'm still working on it. I have to find a way to make you to pay me all this secret information. Okay? Wisdom and no other way. Nói cái quan trọng này mấy ngày nó khôn quá, mình đi không được. Cứ moi tiền nó moi hoài, được không cách nào moi thì nó được. Nói như vậy, tôi nói làm tốt là ác, là mất thành công đúng, là mất ngũ nhãn đúng, làm tốt là mất ngũ nhãn mất chứ. Như vậy có nghĩa là sao? Vậy có nghĩa là định lực chưa đủ, định lực đủ thì mở ra một cái thấy cái thích quá, tâm nó động, nó nhảy một cái là định lực nó mất thì nó mất rồi. Okay. Định lực, các bạn mình tu định lực là cần định lực mình mới tu như vậy. Định lực càng ngày nó càng mạnh thì càng nhiều hơn đâu. Ngay ngài Bồ Tát nó cao quá, sâu động hơn. So the Bodhisattva samadhi power is so high, so strong. The mind do not move. Yeah? That's one. The other side is blessings. The gods in the desire realm heavens, they have all the 5 eyes because of their blessing. For with those 5 eyes, they enjoy more of the heavenly blessings. Phần khác là họ những người trời trên cái cõi dục giới này, họ tự động sinh ra, họ đâu tu gì đâu, họ vẫn có thiên nhãn, có ngũ nhãn, tại nó là cái phước máu, nhờ cái ngũ nhãn họ hưởng cái phước tiên còn nhiều hơn. Cái phước tiên họ là cái phần phước tiên họ cái ngũ nhãn. So the 5 eyes, 5 spiritual eyes are part of their heavenly blessings. So you don't have to work for it. Just be born up there. That's all. That's another way, text my name. Easy way. Be born up there. No cultivation. Just write me a check for whatever, all you have, and then your chance of being born up is much easier. You are new to Buddhism, right? Yes. Yeah, so just trust me. Don't listen to them, okay? Don't listen to them. Yeah. Master, when your mind
What was the question? Could you repeat for the online people? Oh, how many people are online? 3. 3 people? The question is, when your mind doesn't move, does it mean that that's when you're enlightened? The answer is no. I said, good question. Okay, any other questions? If we get the demons off of, the Demon King off the Wall Street, off of the whatever, maybe you can get your temple. I'm not holding my breath. Yeah. And go back to that when your mind doesn't move. You can be at level 1 and you can and stay in there. That's why you are not enlightened, but you are able to stay at one level long enough. Is there a methodology to stay at one level and stay there or you just have to do it? You can't help it. You have so many obstructions. They come at you in so many ways that part of your existence is to come in, go in and out. We can't help it. That's our nature. The nature of our suffering is that we have good times and then we have bad times. If we are able to stay there all the time, that means you enjoy bliss all the time. That's not the way we are wired. We are wired so that we have windows, we have doors, okay, so that they can enter our system. And there's nothing we can do about it. But you can train yourself to stay a little bit longer. Yes. You have a limited amount of control. But the longer you live, the longer you cultivate, the stronger, the more control you get. It's hard work. You have to work for it. You have to earn it. Yeah. In the Chan school, they always say, you walk out is to leave it for even a moment in time turns into a big mistake. Is that what they're referring to? Is always trying to maintain that state of concentration and focus? Yeah. Can you repeat that question? I'm going to paraphrase his question, his comment. That's why in the Chan school, vì vậy trong cái kỳ môn, there's a saying, có một câu nói trong tục ngữ. I would rather agitate the waters of 1,000 great rivers. Chẳng thà tôi khuấy nước của 1.000 con sông đại sông, con sông lớn. Rather than make the mind of a Chan cultivator move. Còn hơn là làm một cái người tu thiền động tâm. You know how difficult it is to agitate all the waters of 1,000 rivers, great rivers. Nghĩ coi, tưởng tượng khuấy nước của 1.000 cái sông lớn của thế gian này khó chừng nào khuấy hết. Nếu có sức làm như vậy, mà không dám động tâm của người tu thì okay? And that's what Samadhi power is about. So you can stay in samadhi, but it's more difficult if you try to control to stay at one level. Right? So it's further more difficult. Let's say level 1, 2, or 3. Maybe when you are in samadhi, it jump all over the place. Is that true? No, not necessarily. There's a lot of external factors and internal factors. You never know. So let's say that supposedly at level 3, for example. Yeah. So during a session, if I go into samadhi, I might be level 1, 2, 3, jumping up and down all over the place. The most I can go up
No, you cross 1, 2 very fast and you go to 3. And then stay there, Yeah, okay. or stay the highest and it doesn't go back and forth. Or if you have some skill, you can decide to stay. You can selectively enter. But that's very skilled. With I don't know the where. natural thing is not go get to the peak. Right. Okay. Any other questions? Time is up, you know that. And we're in 1:59, and time is up. Any final questions before we wrap it up wait. Let me give you one more slide to wrap up the eyes here. Okay, one more slide and then we wrap it up for the weekend. Slide number 160, Phật nhãn. Because the text refers to the Buddha eye. The Buddha says, even with my Buddha eye, it takes me a long time to figure it out, the count. Tại vì trong này Phật nói là với Phật nhãn tôi còn khó khăn mới đếm được. Okay. The great Shastra, Đại Lượng, nothing the Buddha eye does not know, does not hear, does not see. Phật nhãn vô sự, không có cái gì mà Phật nhãn không biết, không có nghe, không có thấy. Okay? And the point here is in this message here. The message here is that the numbers of living beings that are crossed over by Earth Store Bodhisattva is numberless. Okay? And he's still at it. He hasn't stopped. And that's why the number, not only right now it's already uncountable, but the interesting thing is that even though at this stage we still are going at it. That's why it's uncountable, inconceivable at the Satan level. Okay? This is I find this little detail is fascinating about the depth of my concepts. You see, folks, you gloss over this and say, oh yeah, inconceivable. No, it's very, very beautiful right here in this text. Cái này hay đấy, tại vì nói là chứng minh phần này Phật dùng Phật nhãn cũng đến khó khăn mới đến được. Có nghĩa là những cái chúng sanh mà ngài Địa Tạng Bồ Tát mà đã cứu độ là đếm không xuể. Mà cái hay nữa là cái chỗ là cái này cái đại thừa, ý nghĩa đại thừa nó sâu xa dễ sợ. Tại vì không phải là thường người ta giảng cái phần kinh này, ta đọc phần kinh là ai nghĩ là đọc cái xong đếm được, không có nghĩa nhé. Thực ra đếm được có nghĩa là phần nhất là không thể nào tưởng tượng được, bất khả tư nghị. Nhưng điều cái phần bất khả tư nghị hơn nữa là mặc dù đã như vậy rồi, ngài Địa Tạng Bồ Tát vẫn tiếp tục cứu độ tiếp. Cái số mà ngài đã tiếp tục cứu độ nó còn bất khả tư nghị hơn nữa. Nó bất khả tư nghị hai cái tầng lớp khác nhau. That's what's fascinating about Mahayana. Death is that it's already inconceivable, and yet he hasn't stopped being conceivable yet. Okay? This inconceivable square. Isn't that fascinating? It's limitless, truly limitless. Vô tận. Thiệt sự là vô tận. Mình thấy được rồi. Mình ngược lại. From way back into here, can't see it. See? From here up on, can't see it either. Infinity to infinity. Kinh hay vậy sao? Từ xưa tới đây mình thấy được đến được bất khả tư nghị. Nhưng từ đây tới tương lai đấy cũng được luôn. Phật dữ vậy sao? See how subtle it is. Buddha is so cool. Man, look how great, how much I know. Yet he knows. He says, what I saw from back here to here, I see it. From here to here, I also see it. Isn't it scary, that kind of wisdom? Cái về của Phật dễ sợ. Mình á, từ xưa tới đây mình đếm nổi rồi, mình không biết. Từ đây đến tương lai, tao không biết nữa. Cái pháp nó dễ sợ như vậy.
That's the death of Mahayana, folks. Beautiful. Yeah. So his vows have great vows and they're inexhaustible. That's the meaning of this part of the sutra. Okay? You guys go for spiritual power. I love this small section here. How low-key, how understated it is. And yet it is so profound. He doesn't say, look how great my Dharma is. See? How great my wisdom is. You cultivate this Dharma, your wisdom will just be the same as mine. He doesn't say that. By the way, you can't count. I know. You can't count. I know too. Pháp hay vậy sao? Mình khoai là mình không có Phật nói rất là nhẹ nhàng. Cái huệ kinh hoàng như vậy mà Phật nói quá ư Pháp hay như vậy. Quý vị tu, quý vị sẽ được như tôi. And there you are going after, let's see, bây giờ vì nhìn lại coi, you are what attracts you. You are attracted to money, maybe thích tiền, you are attracted to women, attracted to men, I don't know, attracted to healing sicknesses, chữa bệnh, all those small things. So, đại pháp, Mahayana right in front of your eyes. Can't appreciate it. Tội nghiệp. Yeah. See that? But then, when you don't have enough blessings, what can you do? You hear about this big thing, you get scared, you run away. You say, oh, this is too much, I don't understand this. Let me give you something that I understand. Cái này mình đủ phước rồi. Phước thấy nghe đại pháp là chạy nữa. Mà tôi không hiểu. Cho tôi gì mà dễ để tôi hiểu rồi. Okay, any final questions? Ai thắc mắc nhau? Câu hỏi cuối cùng. Real final questions now. Okay. No questions? Okay. Then we do a transference. Hồi hướng không biết. Lazy merits and virtues adorn the Buddha's Pure Land, repaying the four kinds of kindness above, aiding the threefold paths below, make those who see and hear. All bring forth the Bodhi mind, and when this retribution body is done, be